Hôm nay gặp lại mọi người. Bi xin chia sẻ với mọi người cách bó một bó cúc tana dễ thương nhỏ xinh nha mọi người. Xin mọi người cùng theo dõi video. Ở đây Bi đã chuẩn bị sẵn cúc tana đã vệ sinh sạch sẽ và lên nước nha mọi người. Tiếp theo là đồ cắt keo. Để mà mọi người biết rõ hơn về dụng cụ cắm hoa thì xin mọi người xem trong danh sách phát của Bi. Giấy bóng kiến nha mọi người, giấy bóng kiến, giấy gói hoa và giấy phân lông, ri băng, thì cúc tana sau khi mọi người mua về á, mọi người đã vệ sinh sạch sẽ rồi, lên nước rồi, hoa nó sẽ nở rất là đẹp. Thì mình cũng sử dụng kỹ thuật bó hoa sấy gốc bình thường thôi nha mọi người. Mình dùng cùng loại thì nó rất là dễ thao tác, mình cứ bó lần lượt thôi và để cho những cái bông hoa nó bung ra tự nhiên thôi nha. Mình bó đều lần lượt. Những cái cành phía ngoài thì mọi người giật thấp xuống những cái cành ở giữa một xíu để cái bông mặt hoa nó tròn đều nha mọi người, nó có chiều sâu hơn. Đây là cái mặt hoa khi mọi người đã bó sấy gốc lại với nhau. Sau đó mình sẽ cố định bằng băng keo nha mọi người. Mình sẽ cố định lại. Và nếu mà mọi người mang đi tặng hoặc là làm sản phẩm hoàn chỉnh thì mọi người phải có bông gòn bọc gốc, có nước, rồi mình dùng giấy bóng kiến mình bọc gốc lại. Nhưng do Bi chỉ hướng dẫn mọi người đơn giản thôi thì Bi không cần nha. Bi sẽ bọc giấy kiến phía dưới chân bó, đơn giản thôi. Rồi mình vẫn mang keo lại nha. Mọi người cố gắng theo dõi thao tác của Bi để hiểu rõ hơn. Đây là phần hoa thô sơ khi chưa vô giấy nha. Sau đó vân lông này nè, Bi sẽ cắt ra từng khung nhỏ, từng đoạn nhỏ. Các bạn có thể dùng cúc tana này để tặng cho bạn gái hoặc cho người mình thích cũng được nha. Nên Bi sẽ đi giấy phía ngoài màu hồng. Các bạn cắt cho mình một tờ bản bự. Do giấy Bi phía ngoài là giấy ráp, nó rất là dễ ướt nên Bi sẽ bọc một lớp giấy bóng kiến để tạo lưng bó. Các bạn theo dõi. Các bạn cân đối giữa cái mép giấy và cái mặt hoa nha. Và nên nhớ khi các bạn bó
ngay cái chỗ mà mình bó xoáy góc, mình đi giấy cũng vậy nha, mình chỉ được thao tác ngay cái chỗ ngón cái đây thôi, rồi mình sẽ cố định lại bằng băng keo. Cái lớp giấy ống kiến này nó sẽ ngăn khi mà mình phun nước lên nó làm ướt giấy. Sau đó là cái lớp giấy vân lông màu hồng, Bi sẽ làm lưng, mình tiếp tục thao tác bó lại. Lần lượt nha các bạn, mình sẽ làm cho nó đủ cái lưng bó hoa cho nó đầy đặn, nó đẹp nha. Đây bây giờ các bạn sẽ thấy cái nền màu hồng phía sau nó đã nổi bật cái cúc thanh am lên rồi. Các bạn lần lượt vô giấy thôi. Do cái kéo các giấy này thì nó không có chuyên dụng nên Bi khó sử dụng quá, các cái đường giấy nó không có đẹp. Nếu mà có cái kéo mà Bi hay dùng thì nó sẽ rất là đầy đặn, rất là đẹp nha. Cái vết cắt nó sẽ thẳng tắp, kéo càng bén thì càng tốt nha các bạn. Bi sẽ chia một cái miếng này thành hai miếng nhỏ hơn. Sau đó các bạn chú ý, Bi sẽ gấp đôi nó lại và bóp để tạo cái độ bung như thế này nha các bạn. Bi sẽ làm nền phía trước, mình cứ làm lần lượt như vậy. Các bạn gấp đôi lại như thế này và giữ một ngón tay. Nhớ là cái chỗ các bạn rít băng keo này là mình chỉ dùng một đường thôi nha các bạn, không được xịt lên trên mà cũng không được xịt xuống dưới. Mà khi nó đã lệch cái đường băng keo đó rồi á, vô cái bó hoa nó rất là xấu nha. Đây các bạn, sau khi mình vô hoa, vô giấy vân lông thì cái nền hoa nó sẽ như thế này nha các bạn. Xung quanh nó là màu hồng. Tiếp đó là các bạn sẽ vô giấy ráp. Mình cũng đi lưng giấy nha các bạn. Mình đi ép phần lưng trước. Giấy phần lưng nó sẽ định hình cái mặt sau của bó bông và nó sẽ nâng các cánh ở hai bên lên.
nhớ tóm gọn chân giấy lại nha mọi người, cho bó bông nó đẹp hơn, gọn gàng hơn. Tiếp theo mình sẽ gấp, mình đi phần giấy hai bên. Phối giấy phía ngoài thì Bi chỉ đi đơn sắc màu hồng thôi nha mọi người. Và cúc tana thì nó có trắng và nhụy vàng, ở phía trong nó sẽ nổi bật hơn. Màu hồng nó sẽ làm cho bó hoa nhìn rất là dễ thương. Các bạn tiếp theo các bạn đi cánh phía bên này. Đây, giờ các bạn nhìn cái form của bó vòng long mặt phía nó sẽ như thế này nha các bạn, rất là dễ thương nha các bạn. Rồi mình sẽ đi giấy mặt trước, các bạn gấp đôi tờ giấy lại. Đây, các bạn chỉ cần đè vô thôi, nó không có khó lắm nha. Mình làm càng nhiều thì mình sẽ càng quen nha các bạn. Tổng thể bó hoa nó sẽ như thế này nha. Và có rất là nhiều kỹ thuật che góc. Ở đây Bi sẽ đi một phần chân giả ở phía dưới, nhìn cho bó hoa nó đầy đặn hơn. Và cái phần chân giả này á, nó sẽ che cái phần gốc nha các bạn, nó sẽ che cái khuyết điểm ở phía dưới. Các bạn nhìn, bây giờ bó hoa nhìn nó đã cân đối hơn. Đây các bạn nhìn, tổng thể bó hoa nha các bạn, tổng thể bó hoa nó sẽ dễ thương hơn, đầy đặn hơn. Tiếp theo là nơ nha các bạn. Khi mình đã hoàn thành rồi thì mình sẽ làm nơ. Bây sẽ làm nơ 4 cánh thôi, không cần nhiều lắm.
Iridium màu đỏ nha các bạn, đỏ hồng nó vẫn hợp, nó vẫn rất là đẹp, và cái nơ màu đỏ nó nổi bật, nó bóng bông lên. Sau khi làm xong thì các bạn dán ribbon lại cho nó khỏi bị bung nha các bạn. Đây các bạn, chỉ sau vài thao tác đơn giản thôi là các bạn đã có một bó hoa hoàn chỉnh để có thể mang đi tặng người yêu hoặc là tặng bạn bè nha các bạn. Nếu mà bạn nào chưa quen thì mình cứ tập làm cho nhiều lần sẽ quen nha các bạn. Bi xin chúc tất cả mọi người làm bó hoa thành công, chúc mọi người dồi dào sức khỏe. Nếu thấy hay mong mọi người like, subscribe và chia sẻ cho tất cả mọi người cùng xem. Bi xin chân thành cảm ơn. Xin chào và hẹn gặp lại ở các clip tiếp theo.